Khỉ đầu chó là loài linh trưởng của chi Papio, một trong 23 chi của khỉ cự thế giới. Chúng đã tồn tại ít nhất 2 triệu năm về trước. Có 5 loài khỉ đầu chó bao gồm khỉ đầu chó Hamadryas, khỉ đầu chó Guinea, khỉ đầu chó ô liu, khỉ đầu chó vàng và khỉ đầu chó Jack Ma. Hãy cùng mình tìm hiểu những sự thật đáng chú ý nhất về loài khỉ đầu chó Jack Ma nhé. Khỉ đầu chó là loài cực kỳ thông minh. Điều này đã được chứng minh ở bán đảo Cape, nơi khách du lịch đã cho chúng ăn trong nhiều năm, dạy chúng rằng con người là một nguồn cung cấp thức ăn. Tuy nhiên có thể nói đây là một tình huống khỉ hư tại người. Những con khỉ đầu chó tìm đồ ăn nhẹ trong các túi xách và bao đựng thức ăn mà khách du lịch để lại, và chúng bị phụ thuộc vào nguồn thực phẩm này. May mắn thay, tại vùng Sabi Sabi không có sự tiếp xúc giữa khách và động vật hoang dã. Vì vậy, khỉ đầu chó tự nhiên tìm kiếm bữa ăn của chúng trong khu bảo tồn, tạo ra một thú vui tao nhã khi chúng đi lang thang để tìm kiếm thức ăn, hoặc ngồi chải lông lẫn nhau, kiểm tra bộ lông của nhau và nhai nhóp nhép bất kỳ con ve hoặc bọ chết nào mà chúng có thể tìm thấy một cách vô cùng thích thú. Khỉ đầu chó Jack Ma còn được gọi là khỉ đầu chó Cape. Chúng giống như tất cả các loài khỉ đầu chó khác thuộc họ khỉ cự thế giới. Đây cũng là một trong những loài khỉ lớn nhất trong gia đình nhà khỉ. Sống chủ yếu ở miền Nam châu Phi, khỉ đầu chó Jack Ma có nhiều hành vi xã hội khác nhau, bao gồm hệ thống phân cấp thống trị, kiếm ăn tập thể, nhận con nuôi và kết đôi với nhau. Những hành vi này tạo thành các bộ phận của một hệ sinh thái tiến hóa phức tạp. Nhìn chung, loài này không bị đe dọa, nhưng sự phát triển của con người đã làm gia tăng sự tiếp xúc giữa người và khỉ đầu chó. Số lượng khỉ đầu chó suy giảm do chúng bị săn bắt, bẫy và tai nạn. Nên có thể nói con người chính là mối đe dọa lớn nhất cho các loài động vật ngoài tự nhiên. Về hình dáng, khỉ đầu chó khác nhau về kích thước và trọng lượng tùy thuộc vào loài. Loài nhỏ nhất là khỉ đầu chó Kaida, trong khi loài lớn nhất là khỉ đầu chó Jack Ma. Con đực lớn hơn rất nhiều so với con cái. Những con đực rất lớn có thể cao 1,5 mét khi đứng và nặng tới 45 cân. Tuy nhiên, những con cái chỉ bằng một nửa chiều cao và cân nặng của con đực. Chúng giao tiếp bằng những tiếng lẩm bẩm và la hét đặc biệt được lặp đi lặp lại. Đúng như tên gọi của mình, những con khỉ đầu chó này có khuôn mặt giống chó, dốc về phía trước. Toàn bộ cơ thể của chúng, ngoại trừ mỏm và mông, được bao phủ bởi lớp lông xám giống như bông. Những con khỉ mới sinh có da đen, mặt đỏ. Một đặc điểm nổi bật trên hàm của con đực là những chiếc răng nanh ghê gớm của chúng, dài tới 5 cm. Răng nanh của con đực lớn hơn nhiều so với răng của con cái. Phải như rứa thì mới bảo vệ vợ con được các bạn ạ. Chế độ ăn và nguồn dinh dưỡng. Khỉ đầu chó Jack Ma cần phải sống gần nguồn nước ngọt. Chúng ăn tạp, dành phần lớn thời gian trong ngày để ăn. Loài này có chế độ ăn uống rất đa dạng. Khỉ đầu chó sẽ ăn trái cây, rễ, củ, lá, côn trùng và bọ cạp, cũng như các loài chim và động vật có vú nhỏ. Có thể thấy là chúng không hề kén ăn tẹo nào. Không may, việc chúng thích ăn trái cây, rau và các loại hạt thường khiến khỉ đầu chó xung đột với những người nông dân. Địa bàn sinh sống. Khỉ đầu chó Jack Ma được tìm thấy nhiều ở khu vực Nam Phi, Angola, Zambia, Zimbabwe và Mozambique. Khu vực phân bố của chúng bao gồm phần lớn của miền Nam châu Phi. Chúng sống trong các môi trường sống đa dạng từ rừng cây đến sa van, thảo nguyên và cận sa mạc. Khỉ đầu chó Jack Ma được tìm thấy ở sa mạc Kalahari cũng như trên các sườn núi cao của Drakensberg. Chúng thường ngủ trên đồi, vách đá hoặc những tán cây lớn. Vào ban ngày, những con linh trưởng này tránh những khu vực khô cằn thiếu nước. Thói quen và lối sống. Chúng là một loài xã hội, sống trong các gia đình nhỏ, và các gia đình nhỏ này lại hợp lại thành bầy. Một bầy lớn có thể lên đến 200 thành viên. Mỗi gia đình gồm có khỉ bố, khỉ mẹ và khỉ con. Sau thời gian mang thai khoảng 6 tháng, khỉ mẹ sẽ sinh ra chỉ một khỉ con. Những con khỉ này dành phần lớn thời gian trong ngày sinh hoạt trên mặt đất. Chúng là loài động vật sống rất hòa đồng, nghĩa là không có con khỉ nào bị tự kỷ cả. Bầy bao gồm những con đực, con cái và con của chúng. Các thành viên trong một bầy có quan hệ chặt chẽ với nhau, cùng ăn, uống, ngủ và chăm sóc lẫn nhau. Trong ngày, các thành viên trong bầy sẽ được chia thành các nhóm nhỏ hơn, bao gồm 4 đến 5 con cái, những con non và một con đực có vai trò lãnh đạo nhóm, bảo vệ nhóm khỏi những con đực khác. Chúng luôn trong tình trạng cảnh giác, sống trong bầy để bảo vệ và canh chừng những kẻ săn mồi. Khi bị đe dọa, khỉ đầu chó phát ra những tiếng thét lớn.
Sau đó những con đực cùng chạy đến tấn công kẻ săn mồi, trong khi những con cái và con non trốn vào một nơi an toàn giữa những cái cây. Cũng có chiến thuật phết chứ không thể đùa các bạn ạ. Chúng đi bằng 4 chân và có thể đạt tốc độ chạy tối đa lên tới 5-6 cây số một giờ. Tốc độ phi nước đại này có thể so sánh với một con ngựa. Kẻ thù chính của khỉ đầu chó là báo hoa mai. Tuy nhiên, nhiều con báo hoa mai đen đủi đã bị thương nặng sau khi bị bầy khỉ đầu chó đực trưởng thành hung hãn tấn công. Bởi ta nói mãnh hổ nang địch quần hồ là như vậy. Trong tình huống này mình xin phép cải biên thành mãnh beo nang địch quần thân. Có thể bạn chưa biết những điều thú vị sau. Khỉ đầu chó Jack Ma có thể hưởng dương đạt 45 tuổi. Khỉ đầu chó có thói quen lật các phiến đá để tìm kiếm thức ăn thích hợp. Vì vậy khá dễ dàng để biết được một bầy khỉ đang kiếm ăn ở đâu. Ý mình là chỗ nào có tiếng đá rơi vỡ đó các bạn. Những con linh trưởng này dành thời gian chạy chuốt cho nhau. Điều này giúp củng cố vị trí của chúng trong bầy. Chúng giao tiếp bằng tiếng nói riêng thông qua 30 âm thanh khác nhau như càu nhàu, sủa hoặc la hét. Chúng cũng sử dụng các cử chỉ như nhún vai, ngáp hoặc chép môi. Ôi, cũng khá giống con người nhỉ? Về thức ăn và nước uống, chúng dựa vào nhau. Mọi thành viên của gia đình hoặc bầy khỉ đầu chó đều tham gia tìm kiếm thức ăn và nước. Vì có làm thì mới có ăn. Những con khỉ này cũng có túi má để chứa đồ ăn. Các thành viên trẻ trong bầy thường dành thời gian chơi đùa với nhau trên cây cao. Khỉ đầu chó có bộ DNA giống con người tới 91%. Tuy nhiên chúng không được phân loại vào nhóm liên họ người. Các nhà nghiên cứu cảm thấy rằng có nhiều yếu tố khác nhau giúp phân biệt khỉ đầu chó với vượn. Do đó chúng được xếp vào nhóm khỉ. Khỉ đầu chó có số lượng răng và kiểu răng giống hệt con người. Chúng là những con khỉ ở cựu thế giới tách ra từ người và vượn trong bộ linh trưởng khoảng 30 triệu năm trước. Trong thần thoại Ai Cập, Baby là thần của khỉ đầu chó Hamadryas và do đó nó được xem như một con vật của thần thánh. Nó là người phục vụ của thần trí tuệ Thoth, vì vậy nó được xem là giống khỉ đầu chó linh thiêng. Những kẻ săn mồi chính của chúng là những loài mèo lớn chẳng hạn như sư tử, báo hoa mai, báo guepard. Ngoài ra còn có linh cẩu, chó hoang, đại bàng, cá sấu và chăn. Mình sẽ nói rõ hơn phần này ở cuối video nhé. Khỉ đầu chó trưởng thành về mặt sinh dục trong độ tuổi từ 5 đến 8. Khi chúng đạt đến độ tuổi trưởng thành về mặt sinh dục, những con đực non sẽ rời khỏi nhóm của chúng, trong khi những con cái thì ở lại. Khỉ đầu chó giao phối quanh năm. Khỉ đầu chó có phần má lỏng lẻo cho phép chúng tích trữ thực phẩm khi kiếm ăn và sẽ ăn sau khi chúng trở lại khu vực an toàn. Thói quen hàng ngày của khỉ đầu chó có phần giống với của con người. Chúng có xu hướng thức dậy vào khoảng 7 giờ rưỡi sáng, sẽ dành một ít thời gian sinh hoạt nhóm trước khi đi kiếm ăn. Vâng, một thói quen rất tốt và lành mạnh. Chúng dành thời gian ban ngày để đi lang thang và kiếm thức ăn, nghỉ ngơi và chải chuốt trước khi quay trở lại chỗ ngủ vào ban đêm. Mối liên hệ giữa khỉ mẹ và khỉ con rất đặc biệt. Khỉ mẹ sẽ ẵm khỉ con cho đến khi khỉ con có thể cưỡi trên lưng của nó. Khỉ mẹ chăm sóc khỉ con rất chu đáo. Con sẽ không rời con mẹ trong vài tháng đầu tiên sau khi sinh. Khoảng 4 tháng tuổi, khỉ con được phép chơi và tương tác với những con khỉ đầu chó nhỏ khác. Khỉ đầu chó đã cùng tồn tại với tổ tiên loài người trong nhiều triệu năm. Hóa thạch khỉ đầu chó cổ nhất là một hộp sọ được tìm thấy ở Nam Phi, được cho là đã 2 triệu năm tuổi. Những kẻ thù tự nhiên của chúng. Mặc dù có bản chất hung dữ và kích thước lớn, khỉ đầu chó Jack Ma rất dễ bị tấn công bởi nhiều loại động vật ăn thịt khác nhau. Và chắc chắn rằng kẻ thù nguy hiểm nhất của khỉ đầu chó Jack Ma trưởng thành là báo hoa mai. Tại vùng Waterberg Biosphere thuộc Nam Phi, khỉ đầu chó Jack Ma chiếm tới 20,2% số lượng và 18,7% khối lượng con mồi của báo hoa mai. Mặc dù trước đây ít được thống kê, nhưng loài chó hoang châu Phi, một loài săn mồi có kích thước ngang ngửa hoặc thậm chí nhỏ hơn so với khỉ đầu chó đực. Chó hoang ở vườn quốc gia Manaus, Zimbabwe đã chọn khỉ đầu chó Jack Ma làm con mồi chính của chúng, chiếm tới 44% trong tổng số 118 con mồi. Những kẻ thù khác ít săn khỉ đầu chó Jack Ma hơn bao gồm sư tử, linh cẩu đốm, cá sấu sông Nin và trăng đá châu Phi.
Thứ tự mình vừa đọc là theo mức độ săn khỉ giảm dần. Kẻ thù của những con khỉ đầu chó Jackma trẻ có lẽ còn đa dạng hơn, nhưng ít được ghi nhận. Có tài liệu cho rằng đại bàng đen Verrill và đại bàng Marshall đã bắt những con khỉ đầu chó Jackma non. Một vài loài đại bàng khác cũng có thể thực hiện hành vi săn mồi là đại bàng vương miện và đại bàng nâu. Khi đến gần các địa điểm tiềm ẩn nguy hiểm như các hố nước, các thành viên dễ bị tổn thương của nhóm khỉ đầu chó Jackma có thể đi ở phía sau của bầy, nhưng ngược lại chúng có thể di chuyển về phía trước bầy vì sợ hãi nếu một kẻ săn mồi đến gần. Khỉ đầu chó được trưởng thành có khả năng tự vệ rất đáng nể và có thể tấn công kẻ thù bằng những chiếc răng nanh to và sắc nhọn của chúng. Ít nhất có thể gây thương tích nghiêm trọng cho những kẻ săn mồi nguy hiểm như báo hoa mai. Con đực trưởng thành ít có nguy cơ bị tổn thương nhất trong đàn khỉ đầu chó, mặc dù chúng vẫn có thể bị ăn thịt. Cũng như các loài khỉ khác, những con khỉ đầu chó đực lớn và hung dữ có thể bảo vệ thành công các thành viên khác trong bầy bằng cách tấn công những kẻ săn mồi nếu chúng lọt vào tầm ngắm. Ok, như vậy là những nội dung thú vị về loài khỉ đầu chó Jackma đến đây là hết. Mình là Hà Sirius. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi đến hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong clip tiếp theo.